Vật, lịch sử giờ đây được tái hiện bằng công nghệ cao và nhiều hoạt động thú vị, khiến du khách như bước vào hành trình xuyên không về quá khứ, đầy chân thật và ấn tượng. Dans la civilisation du fleuve Rouge, conserve en son cœur un patrimoine culturel extrêmement riche. Tọa lạc tại 66 Nguyễn Thái Học, quận Ba Đình, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam gây thương nhớ bởi kiến trúc Pháp cổ kết hợp hài hòa với kiến trúc dân gian Việt Nam. Ít ai biết, lúc đầu, đây là nơi lưu trú dành cho con gái của các quan chức người Pháp trên toàn Đông Dương về học tập tại Hà Nội, sau được cải tạo thành nơi lưu trữ các tác phẩm nghệ thuật tiêu biểu của Việt Nam từ thời tiền sử đến nay. Du khách có thể liên hệ trước để đặt tour thuyết minh khám phá về dòng tranh sơn mài nổi tiếng một thời. Với gần 2 vạn hiện vật khắc họa vẻ đẹp của con người Việt Nam từ cổ chí kim, bảo tàng là nơi giao thoa của dòng chảy nghệ thuật, từ những vàng son quá khứ tới hơi thở đương đại và cả nguồn cảm hứng cho nghệ thuật tương lai của nước nhà. Cảm hứng nghệ thuật mới lạ ấy cũng được thể hiện rõ qua kiến trúc kim tự tháp ngược của Bảo tàng Hà Nội tại đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, nơi gần trăm nghìn hiện vật kể về câu chuyện lịch sử thủ đô ngàn năm văn hiến. Ứng dụng công nghệ 3D mapping trong trưng bày, từ một mảnh vỡ nhỏ còn sót lại của hiện vật cổ, du khách sẽ được chiêm ngưỡng, mô phỏng hiện vật hoàn thiện trong quá khứ ngay tại bảo tàng. Nhiều khách tham quan cũng tỏ ra thích thú với trải nghiệm mặc áo ngũ thân, check-in mọi ngóc ngách trong khuôn viên bảo tàng. Sức sống của dân tộc không chỉ nằm ở chiều dài lịch sử, mà còn ở sự đa dạng văn hóa của 54 dân tộc Việt Nam. Tới với Bảo tàng Dân tộc học nằm trên đường Nguyễn Văn Huyên, Cầu Giấy, du khách sẽ ngỡ ngàng trước những hiện vật đẹp mắt được trưng bày cẩn thận, từ quần áo, đồ nghề cho tới mô hình các lễ nghi, ma chay, cưới hỏi. Tất cả được dựng lại như một góc thu nhỏ cuộc sống của những văn hóa cổ truyền đồng bào dân tộc xưa kia. Vào thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần, Bảo tàng Dân tộc học còn tổ chức nhiều chương trình biểu diễn, múa rối nước, các hoạt động văn nghệ dân gian, lễ hội mang đậm bản sắc văn hóa Việt. Di tích nhà tù Hỏa Lò tại số 1 Hỏa Lò, Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm cũng là điểm dừng chân lý tưởng để du khách tìm hiểu, cảm nhận lịch sử được kể chuyện theo một cách rất khác. Từng được mệnh danh là địa ngục trần gian ngay giữa thủ đô, nhà tù Hỏa Lò giờ đây là địa chỉ đỏ, giáo dục giới trẻ về hòa bình, đưa người trẻ tới gần hơn với lịch sử nước nhà. Không chỉ mở cửa tham quan ban ngày, di tích nhà tù Hỏa Lò còn tổ chức tour đêm với các hoạt cảnh tái hiện cuộc sống trong tù. Du khách tham gia tour đêm, sau khi xem hoạt cảnh sẽ được nhập vai trải nghiệm một phần cuộc sống của các chiến sĩ cách mạng trong tù và thưởng thức bánh, trà, làm từ lá vàng. Du lịch bảo tàng được xem như con đường ngắn nhất trong việc tìm hiểu văn hóa của mỗi quốc gia, dân tộc. Hà Nội hiện có khoảng 20 bảo tàng và nhiều di tích, triển lãm thú vị đang không ngừng đổi mới từng ngày để thu hút sự quan tâm của du khách và nhất là giới trẻ tìm hiểu về lịch sử nước nhà.